Ngay sau chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử sơ bộ tại bang Iowa, Mỹ, cựu Tổng thống Donald Trump đã xuất hiện tại một tòa án New York liên quan đến cáo buộc phỉ báng cựu nhà báo Jean Caron. Trong phiên tòa, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục phủ nhận mọi cáo buộc kháng cáo, bản án của bồi thẩm đoàn và các phán quyết chống lại mình. Cựu nhà báo Jean Caron, năm nay 80 tuổi, đã 2 lần khởi kiện ông Trump với cáo buộc phỉ báng vào năm 2019 bằng lời nói và hành động phủ nhận việc đã tấn công tình dục bà trong phòng thay đồ tại một cửa hàng ở New York cách đây gần 30 năm. Bà này cũng đòi bồi thường 10 triệu đô la Mỹ. Dự kiến phiên tòa này có thể kéo dài từ 3 tới 5 ngày và ông Trump sẽ không tham dự tất cả các phiên xét xử.